Xin chào các bạn, tôi cảm thấy hơi ngạc nhiên khi tôi phát hiện có một số người Việt rất quan tâm về lịch sử Bắc Việt. Thậm chí có một số người còn nghĩ rằng văn hóa Bắc Việt bị văn hóa Trung Hoa ăn cắp, ý là văn hóa Việt Nam bị Trung Quốc ăn cắp. Tôi cảm thấy ngạc nhiên vì theo quan điểm của Phó giáo sư Nguyễn Duy Hinh, văn minh Việt Nam là độc lập với Bắc Việt. Còn theo quan điểm cá nhân của tôi, Bắc Việt không phải là tên gọi của một nền văn minh hay văn hóa nào đó, mà nó chỉ là tên gọi của một khu vực hoặc người dân sinh sống ở khu vực đó. Nhưng tôi cũng phải nói rõ ràng trước, tôi cũng đồng ý rằng có một phần nào đó của văn hóa Việt Nam đã bị Trung Quốc ăn cắp. Để trình bày quan điểm của tôi, hôm nay tôi sẽ giải thích một cách đơn giản Bắc Việt và Trung Hoa có quan hệ như thế nào. Đầu tiên tôi phải nói về nguồn gốc của tên Bắc Việt. Sự có mặt sớm nhất của tên Bắc Việt là trong sách Lá Thị Xuân Thu, Giang Hán Chi Nam, Bắc Việt Chi Tế, ý là ở phía nam sông Trường Giang và Hán Thủy, ở dưới bên Bắc Việt. Tại sao tôi phiên dịch là ở dưới bên Bắc Việt? Tại vì Bắc Việt thực sự ý là trăm Việt, tức là các Việt. Bắc Việt là chỉ nhiều khu vực chia cách ở phía nam sông Trường Giang và Hán Thủy. Ví dụ đây là Ngô Việt, Đông Việt, Mân Việt, Dân Việt, Nam Việt, Tây Việt và cuối cùng đây là Âu Lạc. Các bạn thân mến, lý do mà tôi thấy Bắc Việt không phải là một nền văn minh hoặc văn hóa thống nhất là vì trong các khu vực này từng có 4 nền văn minh cổ đại và 4 văn minh này không có tổ tiên giống nhau. Theo ký lục của Sử Ký, văn minh cổ đại thứ nhất là Sở, tổ tiên là Chuyên Húc, thứ hai là Ngô, tổ tiên là Chu Thái Vương, thứ ba là Việt, tổ tiên là Vũ, cuối cùng là Âu Lạc. Đây là theo ký lục của Đại Việt Sử Ký, tổ tiên là Thần Nông. Các bạn thân mến, Thần Nông là cụ của Tế Minh, Tế Minh là bố của Tế Nhi và Kinh Dân Vân. Kinh Dân Vân sinh Lạc Long Quân, còn Tế Minh sinh Tế Lai sinh Âu Cơ. Lạc Long Quân cùng Âu Cơ là tổ tiên của người Việt Nam. Vì thế, nói chung Thần Nông cũng là tổ tiên của người Việt Nam. Bây giờ hãy cùng tôi xem quan hệ giữa các tổ tiên nói ở trên là thế nào. Đầu tiên, chúng ta phải biết rằng theo ký lục của Sử Ký, nguồn gốc của văn minh Trung Hoa là do hai thị độ tạo nên, Hiên Viên và Thần Nông. Nhưng địa vị của hai thị độ không bằng nhau. Theo ký lục là khi thầy Hiên Viên, thống trị của Thần Nông đã suy yếu, chưa hậu đánh nhau phải dựa vào Hiên Viên, cho nên Hiên Viên thay thế Thần Nông trở thành bá vương lớn nhất của thiên hạ. Nhà vua của Hiên Viên tức là Hoàng đế. Sau đó Hoàng đế sinh Chuyên Húc sinh Cùng sinh Vũ sáng lập Triều Hạ. Sau Triều Hạ là Triều Thân, sau Triều Thân là Triều Chu. Dựa trên ký lục ở trên, chúng ta có thể tóm tắt lại 3 điều rất quan trọng. Thứ nhất, tổ tiên của Âu Lạc, tức là tổ tiên của người Việt Nam, Thần Nông, là thị độ sớm hơn Hoàng đế, tại vì thời đại trước của Hoàng đế là do Thần Nông thống trị. Thứ hai, nói chung tổ tiên của văn minh Sở và Việt là Hoàng đế, tại vì Hoàng đế là cha ông của Chuyên Húc và Vũ. Thứ ba, tổ tiên của văn minh Ngô là Chu Thái Vương, tức là một trong các nhà vua của Triều Chu, cùng tổ tiên của Triều Chu không phải là Hoàng đế. Theo ký lục của Sử Ký, tổ tiên của Triều Chu có tên là Ký. Mẹ Ký là vợ của Cao Tân là cháu của Hoàng đế, nhưng bố của Ký không phải là Cao Tân. Tại vì theo ký lục giống như câu chuyện của Thánh Dung, mẹ Ký tơ bản chân ấm thở vào một dấu chân lạ mới sinh ra Ký. Bố của Ký không biết là ai. Các bạn có thấy một điều kỳ lạ chưa? Nơi mà càng cách xa với Trung Nguyên thì thời đại tổ tiên của nó càng ngại Sở. Âu Lạc cách xa nhất, tổ tiên là Sở nhất, tức là Thần Nông. Văn minh Sở và Việt gần hơn, tổ tiên là thầy tiếp sau của Thần Nông, tức Hoàng đế. Văn minh Ngô là gần nhất, tổ tiên là Triều Chu, sau thời đại của Triều Hạ và Hoàng đế. Bây giờ hãy cùng tôi dựa vào sự phát hiện của khảo cổ học để giải mã điều này. Tới đây các bạn sẽ biết tại sao tôi cho rằng Trung Quốc đã ăn cắp một phần nào đó của văn hóa Việt Nam. Sau đây là phân tích của tôi dựa trên nghiên cứu của giáo sư Olga Gorodetskaya. Đầu tiên, theo phát hiện khảo cổ học ở Trung Quốc đã chỉ ra một cách rõ ràng rằng nền văn minh của Trung Quốc là bắt đầu từ phương Nam, không phải từ phương Bắc. Tại vì so sánh các di tích 3.000 năm trước, các di tích dọc ven sông Trường Giang có tỷ lệ sử dụng đất nhiều hơn và có lịch sử lâu dài hơn các di tích dọc ven sông Hoàng Hà. Thế thì có một điều kỳ lạ, tại vì tương truyền Hoàng đế là thị độ ở bên Hoàng Hà, nhưng vấn đề này có thể giải quyết được.
Bởi vì trước khi hoàng đế cũng có thần nông, cho nên chúng ta có thể giả định rằng thần nông chính là thủy tổ của các di tích dọc ven sông Trường Giang. Giả thuyết này cũng có thể được củng cố bởi các lý do sau đây. Dấu vết nghề nông sớm nhất được phát hiện ở bên sông Trường Giang và kỹ thuật trồng lúa là từ Trường Giang lưu truyền đến khu vực Bắc Việt, bao gồm Âu Lạc. Không biết các bạn có biết hay không, tên chuyện thần nông là nghề sáng tạo kỹ thuật trồng trọt, cho nên chúng ta cũng có thể giả định rằng nguồn gốc của văn minh Việt Nam ít nhất về kỹ thuật trồng lúa là từ văn minh của thị tộc thần nông ở bên Trường Giang. Nó là một văn minh sớm hơn hoàng đế. Chưa hết, tuy nghề nông bắt nguồn từ khu vực Trường Giang, nhưng đồ đồng lại được khai quật ở khu vực Hoàng Hà nhiều hơn và phát triển hơn. Các bạn lưu ý một điều, theo xu hướng nghiên cứu chủ đạo của phương Tây, kỹ thuật luyện kim của Trung Quốc là ngoại lai từ Tây Á, và chúng ta biết rằng khu vực Hoàng Hà chính là cung đường liên kết Tây Á và Đông Á. Tức là kỹ thuật luyện kim chắc chắn du nhập vào văn minh ở bên Hoàng Hà trước tiên, sau đó mới lưu truyền đến khu vực Trường Giang. Theo ký lục của sử liệu, hoàng đế là thị tổ ở bên Hoàng Hà. Vì vậy, chúng ta có thể đưa ra một giả thuyết hoàng đế là thị tổ đầu tiên ở Trung Quốc nhập khẩu kỹ thuật luyện kim từ Tây Á, cho nên họ có ưu thế trong chiến tranh vì có thể chế tạo vũ khí bằng đồng, còn thị tổ khác trong khi đó mới chỉ có thể chế tạo vũ khí bằng đá. Điều đó có thể giải thích được tại sao hoàng đế có thể thay thế thần nông trở thành bá vương của các thị tổ, và sau đó con cháu của hoàng đế trở thành tổ tiên của văn minh Sở và Việt, và ngày thừa kế của thần nông chỉ còn văn minh Âu Lạc. Vẫn chưa hết, con cháu của hoàng đế sáng lập Triệu Hà. Triệu Hà bị Triệu Thân thay vị, Triệu Thân bị Triệu Chu thay vị. Các bạn phải chú ý, tổ tiên của cả Triệu Thân và Triệu Chu không phải là hoàng đế. Tổ tiên của Triệu Chu là Khí, mẹ Khí dẫm dấu chân lạc mới sinh ra Khí, không biết bố của Khí là ai. Tổ tiên của Triệu Thân là Khế, tương tự với Khí, mẹ Khế nuốt một vợ lạ mới sinh ra Khế, bố của Khế không biết là ai. Nhưng dựa vào sự phát hiện của khảo cổ học, chúng ta đã biết rằng ngày Thân và ngày Chu thực ra là một thị tổ giống nhau, tại vì họ cùng nhau tham gia nghi lễ thờ cúng. Nói chung, tổ tiên của họ là giống nhau. Ngoài ra, cũng dựa vào sự phát hiện của khảo cổ học, chúng ta có thể thấy rằng trước khi Triệu Thân không có dấu vết sử dụng chiến xa và chiến mã, và theo xu hướng nghiên cứu chủ đạo của phương Tây, kỹ thuật chiến xa và chiến mã là bắt đầu từ Trung Á. Ý là sao? Ý là ngày Thân và ngày Chu là dân tộc du mục. Họ là ngày đầu tiên hấp thu kỹ thuật sử dụng chiến xa và chiến mã từ Trung Á, cho nên mới có năng lực thay thế con cháu hoàng đế, tức là Triệu Hà, và sáng lập Triệu Thân và Triệu Chu. Trong đó, con cháu của Triệu Chu trở thành tổ tiên của văn minh Ngô. Bây giờ các bạn đã hiểu rõ chưa? Tại sao ở khu vực Bắc Việt, nơi mà càng cách xa với Trung Nguyên thì thời đại tổ tiên của nó càng ngại sợ, nơi mà càng gần với Trung Nguyên thì thời đại tổ tiên của nó càng cận. Tại vì từ cổ xưa, Trung Nguyên là một vị trí luôn bị ngoại tộc xâm nhập và chiến lính. Do đó, văn minh ở vị trí mà càng gần với Trung Nguyên thì càng có nhiều khả năng bị ngoại tộc thay thế. Ngược lại, những văn minh ở vị trí mà càng cách xa với Trung Nguyên thì càng ít khả năng bị ngoại tộc thay thế. So sánh với văn minh Việt, Sở và Ngô, Việt Nam là chỗ cách xa nhất với Trung Nguyên, cho nên văn minh Âu Lạc mới có thể gìn giữ được những ký ức xa xưa nhất về tổ tiên, vẫn ghi nhớ được nguồn gốc của mình. Nói chung, nguồn gốc của văn hóa Việt Nam là thần nông, nhưng bây giờ Trung Quốc cũng tự xưng nguồn gốc của mình ngoài hoàng đế ra cũng bao gồm thần nông. Nhưng chúng ta đã thấy ở trên, ở Trung Quốc không có văn minh rực rỡ nào là con cháu của thần nông. Việt Nam là nền văn minh rực rỡ thừa kế thần nông duy nhất. Vì vậy, tôi mới có một quan điểm là Trung Quốc tự xưng tổ tiên của mình bao gồm thần nông là một hành vi ăn cắp văn hóa Việt Nam.